Et puis, je l'ai dit tout à l'heure, il peut y avoir un gonflement de la paroi qui va entraîner ici une compression de voisinage avec des signes locaux. Thì là cái dấu hiệu ở tại chỗ là do cái nó tụ nó làm cho cái mạch máu nó lớn hơn và nó gây chèn ép cái cấu trúc bên cạnh cái tuyến đầu tiên của triệu chứng tại chỗ. C'est très important s'il y a un infarctus en rapport avec la dissection de montrer quel mécanisme il a. Bây giờ rất là quan trọng khi mà đứng trước bệnh nhân nhồi máu não mà có lóc tách mạch thì xem cơ chế nào gây ra nhồi máu não. Si c'est un mécanisme hémodynamique, c'est la position du malade. Si c'est un mécanisme embolique, il faudra plutôt donner un traitement anticoagulant. Nếu mà chúng ta xem phim thì chúng ta gợi ý rằng là cái này là do cơ chế là do huyết động, thì cái việc tự thấy bệnh nhân rất là quan trọng. Nếu mà xem phim chúng ta nghĩ rằng là đây là do một cái huyết khối quá lên thì chúng ta mới biết việc chúng ta rất là quan trọng, như là trước bệnh nhân chúng ta sẽ xem cái cơ chế nào gây ra nhồi máu não. Voici ici un exemple de dissection. Vous voyez ici la dissection de l'artère, avec ici, on voit très bien l'aspect de dissection au niveau de la carotide interne gauche, avec ici la dissection et le flux résiduel ici en forme de croissant. Trên hình này chúng ta sẽ nhìn thấy là cái góc tách của động mạch cảnh trong, và ở dưới lát ASEAN này chúng ta sẽ thấy tốt, thấy cái máu tụ này sẽ gây còn là cái thành mạch trên màn hình này. Les deux artères vertébrales, la carotide externe, la carotide interne, carotide externe et ici la carotide interne qui est touchée. Chúng ta sẽ thấy là hai động mạch đốt sống thì bình thường, cái này là động mạch cảnh trong, ở ngoài bên phải, ở ngoài bên trái là bình thường. Et voici ici l'IRM, où on voit parfaitement les petits infarctus qui correspondent à des derniers traits. C'est donc pas un infarctus embolique, mais c'est un infarctus hémodynamique. Các bạn nhìn trên bảng đây là rất là nhiều nhồi máu não ở vùng giáp răng. Các bạn nhìn trên này các bạn biết cơ chế này là cơ chế huyết động. Ou ici encore un autre exemple avec une dissection ici de la carotide interne droite dans son segment intracaverneux, et on voit ici sur l'IRM2 diffusion un aspect ici qui correspond manifestement à des zones de dernier trait, c'est-à-dire un infarctus hémodynamique. Ça peut être embolique, et ça c'est hémodynamique. Trên hình này chúng ta thấy lóc tách của động mạch cảnh trong ở bên phải, các bạn ở trong xoang hai. Ở trên hình cộng bình thường này chúng ta sẽ thấy cái cơ chế nhồi máu là hai cơ chế khác nhau. Ở đây này, cái này là nhồi máu não do cơ chế huyết động, nhưng ở đây là nhồi máu não do cơ chế là huyết khối từ cái lóc tách chuyển lên. Alors, la clinique, et on va s'arrêter là puisqu'il est à peu près midi. Je ne vais pas commencer la clinique. Allez, on fait 2 minutes. Donc, la clinique de la dissection de la carotide. Les douleurs, 90%. Une dissection, ça fait mal. Elles sont inaugurales dans 2/3 des cas. C'est-à-dire que c'est le premier signe clinique. J'ai mal ici au cou. Ce sont des douleurs souvent à type de cervicalgie ou de céphalée unilatérale. Et dans notre pays, malheureusement, quand on a mal au cou, peut-être que c'est comme ça chez vous, on va voir un manipulateur ou un ostéopathe. Et dans ces cas-là, il fait des mouvements et ça ne va pas mieux après. Ông bảo là vì có chắc là ông bảo nước mà ông cứ nước mình thôi, tức là bệnh nhân đau cổ thường nhân sẽ đi hoặc là những gọi là bệnh lý trị liệu sau ốp. Khi mà trị liệu sau ốp thì làm quay được phải chạm ra lóc tách mạch rồi. J'ai eu un professeur dans le service, quelqu'un qui a priori est intelligent, a priori. Il a eu mal au cou. Il est allé voir le manipulateur, il a manipulé
Juste après, il était paralysé du côté droit, mais pas complètement. Il va voir le manipulateur en disant j'ai mal au cou et je marche pas bien à droite. Le manipulateur l'a encore manipulé et il est devenu hémiplégique à gauche. Et il est arrivé dans notre service avec une quadriplégie et il a dit je ne sais pas si j'ai bien fait d'aller voir le manipulateur. C'est l'histoire vraie. Con để ở bệnh viện thì có một ông giáo sư đau cổ này, sau khi làm yếu người đấy phải thế thì cái ông làm tiếp và cái bệnh viện một cái nhập viện vào bệnh chi. Donc, ensuite, vous pouvez avoir un infarctus cérébral ou rétinien dans 50 à 80% des cas. Et cet infarctus peut être inaugural, lui, dans 30% des cas. Et vous voyez que l'accident vasculaire cérébral a été précédé d'accidents ischémiques transitoires ou de signes locaux dans à peu près un peu plus d'un cas sur deux. Và chúng ta thấy rằng có rất nhiều cái biểu hiện nhồi máu não chỉ sau cái dấu hiệu tai biến khoa hoặc là dấu hiệu tại chỗ của bệnh nhân khoảng đến 57%. Donc il faut être très attentif aux signes locaux parce que c'est à ce moment-là qu'il faut traiter le patient. Vậy thì với cái triệu chứng gọi là tại chỗ chúng ta thứ nhất là xem dấu hiệu có phải là mắc test hay không. Il y a 3 signes locaux. Có 3 cái dấu hiệu tại chỗ. Est-ce que vous pouvez me les citer? Les signes locaux, alors bien sûr, à part la cervicalgie dont j'ai parlé, mais il y a 3 autres signes locaux, dont 2 sont très fréquents. Si vous en citez 2, c'est déjà parfait. C'est normal. C'est donc còn dấu hiệu nào khác không? Không dấu hiệu bác sĩ Lê trả lời là dấu hiệu không. Est-ce que vous connaissez Alors, ça c'est le troisième signe local qui est peu fréquent. C'est une atteinte effectivement des dernières paires crâniennes. 9, 10, 11, 12. D'accord. Tinnitus, ouais. Les acouphènes. Donc, c'est hyper important, vraiment. Il y a 3 signes cliniques, à part les cervicalgies. Le premier, c'est le signe de Claude Bernard Horner. Pourquoi? Parce que autour de la carotide, il y a le sympathique péricarotidien. Et dès lors qu'il y a un élargissement de la paroi artérielle, il y a un étirement du sympathique. Et donc, lorsqu'il y a une atteinte du sympathique, ça donne un signe de Claude Bernard Horner. Donc oui, c'est le Claude Bernard Horner. Le voilà, ici. Donc avec le ptosis, le myosis et le rétrécissement de la fente palpébrale. Ông bảo cái dấu hiệu đầu tiên mà khá quan trọng thì khá đặc hiệu đó là dấu hiệu Horner. Dấu hiệu này sao lại có? Tại vì trong hoàn cảnh có rất là nhiều cái sợi giao cảm tăng xung quanh, dẫn đến khi mà có cái tắc mạch thì nó tăng cái thể tích thành mạch cho nên là sẽ gây triệu chứng và các bạn thấy đây là cái triệu chứng của Horner. Thứ nhất là các bạn thấy sung mi, thứ hai là cái đồng tử nó thứ ba là hẹp. Si vous avez un accident vasculaire cérébral ischémique avec un signe de Claude Bernard Horner, c'est soit un Wallenberg, et c'est évident, c'est soit une atteinte de la carotide. Et l'atteinte de la carotide, c'est souvent une dissection ou moins souvent une occlusion alternative. Các bạn sẽ nhớ là nếu mà bệnh nhân nhồi máu não vào, các bạn thấy cái dấu hiệu Horner này hoặc là xem là cái nhồi máu nhân não không. Nếu không phải thì cổ cảnh thì Regardez toujours les pupilles de vos patients. Surtout s'ils ont mal au cou. Nếu bệnh nhân vào
le deuxième signe clinique qu'a cité notre ami, c'est les acouphènes. Cái dấu hiệu tác dụng ù tai. Pourquoi? Parce que si vous avez une dissection, le diamètre de la lumière vasculaire est rétréci. Ça crée des turbulences. Et les turbulences à travers le rocher, ça fait. Et donc, c'est des acouphènes. Tại sao lại có hiện tượng này? Tại vì khi mà có tắc mạch ấy, nó sẽ gây làm hẹp cái thành mạch. Hẹp thành mạch thì là do cái vận tốc của cái tốc độ của nó, cái cơ chỗ hẹp nó rất là cao ấy. Cho nên bệnh nhân thường là cái tính vận động gọi là ù tai hoạt động. J'ai vu l'autre jour en consultation, Guy n'était pas là, mais j'ai vu l'autre jour en consultation une dame qui avait des acouphènes depuis 1 an. Elle a vu plein d'ORL, son médecin généraliste, plein d'ORL, acouphènes de cause indéterminée. Il y en a un qui lui a fait un scanner pour vérifier l'oreille interne. L'oreille interne était normale et on l'envoie en consultation. Có một cái trường hợp bệnh nhân đi khám với bệnh nhân ù tai khoảng 1 năm rồi, bệnh nhân thường ù tai và đi khám bác sĩ tai mũi họng. Bệnh nhân được làm rất là nhiều cái xét nghiệm, đồng thời bệnh nhân là mình chụp scan vùng tai xem có vấn đề gì, không có vấn đề gì. Les acouphènes, ça ne m'intéresse absolument pas. Mais j'ai quand même regardé le scanner ou l'IRM, je ne sais plus, et l'oreille était normale, mais on voyait très bien qu'il y avait une dissection. Et le radiologue ne l'avait pas vu parce qu'il s'était focalisé sur l'oreille interne. Ông ấy ở bên Pháp có cái đặc điểm là khi mà chúng ta chỉ đến cái xét nghiệm cận lâm sàng là chúng ta ghi là bệnh ù tai và bác sĩ tai mũi họng thì là bác sĩ chuẩn đoán cái ù tai để xem nguyên tai mũi họng. Thì ông này lúc ông ấy xem lại cái tim nguyên thì ông ấy thấy là cái góc tách mạch nó rất là điển hình, rất là rõ. Thì đấy là lý do vì sao mà khi mình chỉ định nghĩ thì cái người đọc chuẩn đoán ảnh người sẽ tập theo cái độ lý ban đầu. Et on avait conseillé à cette dame, en disant, elle est folle, il faut aller voir un psychiatre. Pour ses acouphènes. Comme on ne trouvait pas, on a dit, il faut qu'elle aille voir un psychiatre. Et elle est venue me voir d'abord, heureusement. Ông bảo là vì cái bà này cái bị ù tai kéo dài như vậy mà không tìm thấy nguyên nhân gì, thì người ta khuyên bà hãy đi khám bác sĩ tâm thần. Et en fait, il a suffi de mettre un stent pour que les acouphènes disparaissent. Và trong cái bệnh cảnh bà này ấy, thì vì nó là cái động mạch sau và triệu chứng không năm rồi, nên mà bà này có chỉ định đặt stent, sau cái stent thì ù tai biến mất. Donc ça veut dire que vous êtes des neurologues, enfin je pense pour la plupart, les acouphènes n'intéressent pas les neurologues, enfin tout du moins ne m'intéressent pas, mais si vous avez quelqu'un qui vient à votre consultation pour un acouphène, vérifiez toujours la carotide. Ông bảo là triệu chứng ù tai này phải các bạn là khám, nếu các bạn khám bệnh các bạn cũng sẽ không thích cái triệu chứng ù tai này lắm, nhưng mà nếu có bệnh nhân có triệu chứng ù tai đến khám các bạn thì các bạn phải xem là cái mạch cảnh của ta có vấn đề gì không. Et le dernier signe clinique, c'est, Madame l'a dit tout à l'heure, c'est la paralysie des dernières paires crâniennes. Et on voit ici, par exemple, une atteinte du 12, du grand hypoglosse. Triệu chứng tại chỗ thứ ba là liệt cái thần kinh sọ. Ok, on s'arrête là alors. Tu leur dis qu'on s'arrête là et on reprendra sur cette à 1h30 sur cette diapositive. Ông bảo là chúng ta có thể nghỉ ngơi để ăn trưa và chúng ta mới quay lại trở lại buổi tiếp.